mừng anh chị và các bạn đã đến với Jenny Phương. Đây là món bánh bột lọc trần, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Bánh trong ăn không quá dai. Bánh này mình ăn với nước mắm chua ngọt, tỏi, ớt hoặc là nước mắm trong với ớt. Hôm nay Jenny chia sẻ cách làm bánh này. Để làm phần nhân bánh mình cần có tôm. Vì bánh này mình nắn cái nho nhỏ nên mình dùng tôm nhỏ mình nắn nguyên con cho nó đẹp. Nếu không thì mình dùng tôm to thì mình phải cắt ra nhỏ nhỏ. Phần tôm này mình lột vỏ và rửa sạch sẽ rồi. Mình dùng là 200g tôm. Và thịt mình cũng dùng 200g luôn. Và mình cần có hành, tỏi, bột nêm. Bột nêm này là bột nêm bò. Phần bột thì mình dùng bột năng. Một gói bột năng là 400g. Mình cần một ít muối. Và nước thì mình nấu 400ml nước. Mình cần có nước mắm để mình làm nước chấm. Và chanh, tỏi, ớt. Phần thịt này thì mình sẽ cắt nhỏ ra. Vì bánh mình nắn cái nhỏ nhỏ nên mình cắt miếng nhỏ nhỏ thôi nha. Cục thịt này nó to lắm nên mình dùng chỉ nửa cục này thôi, khoảng 200g. Vì mình giảm mỡ nên mình dùng thịt này ăn thì nó cũng mềm lắm. Nhưng thường bánh này thì người ta dùng thịt ba gọi, cũng là thịt ba chỉ, ăn thì nó mềm hơn. Thịt mình đã cắt xong rồi, mình cắt miếng nhỏ nhỏ giống như vậy nè, khoảng chừng một lóng tay của mình hoặc là nhỏ hơn á. Vì mình nắn cái bánh nó nhỏ nhỏ đó mà mình cắt nó to quá thì nắn bánh nó khó lắm. Mình cắt nhỏ thì mình bỏ 2-3 miếng vô cũng được. Hành và tỏi mình sẽ bằm nhuyễn ra luôn nha. Sau khi mình cắt thịt và tôm rồi thì mình đi ướp. Mình ướp bột nêm nào cũng được nha. Hôm nay mình dùng bột nêm bò. Mình sẽ bỏ vào đây nửa muỗng cà phê. Mình bỏ vào trong tôm cũng nửa muỗng cà phê luôn. Và tỏi thì mình dùng tỏi bột. Vì hôm nay mình làm có con nít ăn á, nên mình không có dùng tỏi tươi. Mình dùng tỏi bột thì ăn nó cũng thơm ngon lắm. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê luôn. Và để có màu đẹp mình sẽ dùng ớt màu. Ớt này thì ăn không có cay, nó chỉ có màu đẹp thôi. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê luôn. Nếu như mình có màu hạt điều thì nó đẹp hơn. Còn nếu không thì mình dùng ớt này thì nó cũng được. Và trong lúc này mình có thể cho tiêu nếu mình ăn tiêu. Xong rồi mình trộn lên rồi mình để đây cho nó thấm đều khoảng 15 phút nha. Mình ướp thịt lạc lạc thôi vì bánh này một chút mình ăn với nước mắm nữa đó. Chảo nóng mình cho vào đây 1-2 muỗng canh dầu. Rồi mình phi hành tỏi cho thơm. Mình để lửa trung bình nha. Sau khi hành tỏi vàng thơm rồi mình cho phần thịt vô trước. Vì thịt nó lâu chín hơn là tôm á, nên mình cho vào mình xào trước. Mình xào cho đến khi nào thịt nó săn lại, cho nó tái và nó săn lại. Rồi mình sẽ cho tôm vô. Và bây giờ phần thịt của mình cũng tái, nó hơi chín rồi đó. Mình sẽ cho phần tôm vô luôn nha. Mình cho hết phần tôm này vô luôn. Và mình cứ tiếp tục xào lên khoảng chừng 5-7 phút nữa. Cho phần tôm này nó chín đỏ lên á. Lúc này mình xào là mình để lửa trung bình nha. Bây giờ tôm và thịt cũng gần chín rồi đó. Mình cho vào đây 1 muỗng canh đường. Mình ướp thịt và tôm lạc lạc thôi. Vì bánh này một chút mình ăn với nước mắm nữa đó. Và bây giờ phần tôm của mình xào cũng đã chín rồi nè. Màu nó lên đỏ đẹp rồi. Bây giờ mình tắt bếp. Tiếp theo mình sẽ đi làm phần bột. Một gói bột này là 400g. Bột này là bột năng nha.
Mình xài hiệu này là hiệu con nai á. Rồi mình cho hết một gói bột năng này vào trong cái thau. Mình cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh dầu, rồi mình cho nước vào. Nước là mình nấu thật là sôi. Mình nấu là 400ml nước, nhưng mình xài chỉ có 350 thôi. Lý do là vì nhiều khi bột bột củ nó bị khô á, thì mình dùng nước nhiều. Nếu nước đủ độ nóng á, thì khi mình trộn thì bột nó sẽ bong lên. Nhưng bây giờ bột nó bị chảy, nó chìm xuống đó. Vì nãy giờ mình bận làm công chuyện nên nước nó bị nguội rồi. Sẵn đây mình chia sẻ cách xử lý nước nguội luôn nha. Thì lúc này mình cho vào trong máy microwave mình hâm. Mình hâm khoảng chừng 15 tới 30 giây rồi mình đem ra mình nhồi nha. Nếu mà mình thấy bột nó dẻo là nó đủ cái độ nóng. Nếu như nó nứt á là nó chưa đủ thì mình cho vào mình hâm tiếp. Nhưng mình đừng có hâm lâu quá là bột nó sẽ bị chín. Bột nó sẽ bị chín là lúc đó bột nó hư luôn á. Sau khi mình nhồi một hồi thì bột nó dính lại một cục như vậy nè, là bột nó đạt đó. Khi mình thấy bột nó dẻo, mình kéo ra nó dẻo dẻo như vậy nè, là nó đạt đủ cái độ nóng á. Còn mình kéo ra nó bị đứt khúc, nó bị nứt á, là nó chưa có được. Lúc đó mình sẽ cho vào trong máy microwave mình hâm, rồi mình đem ra mình nhồi tiếp. Mình cho bột vào trong cái bọc, không thôi bột nó bị khô. Bột này nó rất là dễ bị khô. Mình để một chút nó nguội xuống rồi nó cũng bị khô nữa. Mình lấy một cục bột nhỏ rồi mình cán ra. Mình cán thiệt là mỏng. Khi mình cán thì mình lấy một lần ít ít thôi, vì nhiều quá mình cán không có được. Mình cán nhiều quá rồi mình để đó mình nắn không kịp rồi bột nó cũng bị khô nữa. Mình lấy một lần ít ít gì nè, mình cán ra một lần khoảng 4-5 cái gì đó. Mình nắn xong rồi mình sẽ cán tiếp nữa. Trước khi mình cán mấy phần bột kia là mình phải nhồi lại rồi mình mới cán. Vì bột này mình để nó nguội là nó sẽ bị khô. Mình nhồi lại cho mịn rồi mình cán ra nó mới mịn. Mình cán nó mỏng mịn như vậy là được nha. Mình có thể dùng cái nắp thẩu hoặc là cái khuôn làm bánh cookie á. Cái khuôn nhỏ nhỏ như vậy nè, mình mua ở trên Amazon nó có rất là nhiều, mà cũng không có mắc lắm. Mình sẽ để cái link bên dưới hộp mô tả trong description box. Anh chị em nào có muốn mua thì mua nha. Mình làm một lần 4-5 cái như vậy, mình nắn xong rồi mình mới cán tiếp. Vì mình cán trước rồi mình để nó sẽ bị khô. Phần bột này mình sẽ gom lại, mình nhồi rồi mình cán. Sau khi mình cắt được 4 miếng bột mình sẽ đi nắn bánh luôn. Cái miếng bột nó tròn như vậy nè, mình sẽ để con tôm tròn theo cái miếng bột luôn. Vì mình để vậy mình nắn bánh nó không có bị bể. Mình cho một con tôm, một miếng thịt. Nếu nhỏ thì mình cho 2-3 miếng thịt. Rồi mình bóp xung quanh miếng bột lại. Để cho bánh nó dính nhiều hơn, mình lấy cái nĩa mình ấn xuống. Và nó để lại mấy cái khía cũng đẹp nữa. Mình cứ ấn xuống xung quanh đều miếng bánh như vậy nè. Nó dính chặt lại mà đẹp nữa. Anh chị em thấy có đẹp lắm không? Và như vậy mình sẽ nắn hết cái phần bột kia luôn nha. Và cứ mỗi miếng bánh mình sẽ cho một con tôm, một miếng thịt nếu to, nhỏ thì mình cho 2-3 miếng. Mình cho nhiều quá mình nắn cái bánh lại khó lắm, nó sẽ bị bể. Rồi mình bóp lại xung quanh cho nó dính. Mình lấy cái nĩa mình ấn xuống cho nó dính chặt hơn nữa. Cái nĩa nó sẽ tạo ra mấy cái khía khía đó, nhìn nó đẹp. Và đồng thời cũng để cái bánh nó dính chặt nữa. Rất là đẹp lắm luôn. Và bây giờ mình cũng đã nắn xong rồi.
Một bịch bột 400g mình nắn ra được 60 cái, nhỏ nhỏ xinh xinh như vậy nè. Nhìn rất là đẹp luôn á. Bánh này mình có thể luộc hoặc là hấp. Hôm nay mình sẽ làm hai thứ luôn. Mình hấp và luộc để mình ăn thử. Bánh cái nhỏ nhỏ như vậy nè, mình nắn được 60 cái á. Bây giờ mình sẽ đem luộc trước nha. Trước khi luộc bánh mình sẽ làm mỡ hành. Hành lá 4-5 cọng mình cắt nhỏ ra. Cái phần củ màu trắng mình sẽ để riêng, cái phần lá mình để riêng. Mình cho dầu vào nhiều nhiều chút xíu để mình làm mỡ hành. Khi dầu nóng rồi mình cho cái phần củ hành lá vô, rồi mình phi cho nó vàng thơm lên. Bây giờ hành nó cũng vàng thơm rồi, mình cho cái phần hành lá vô luôn. Rồi mình trộn lên cho nó đều. Bây giờ mình cho vào một ít muối. Mình trộn lên. Rồi mình cho thêm vào đây một ít dầu nữa cho nó xuống cái độ nóng á, cho nó giữ cái hành vẫn còn cái màu xanh. Mình trộn lên rồi mình múc ra cái chén mình để một bên. Cùng cái nồi mình cho nước vô, rồi mình đi luộc bánh. Mình cho thêm vào đây một ít dầu cho bánh nó đừng có bị dính. Khi nước sôi hơi mình sẽ cho bánh vô. Lúc này mình để lửa vừa thôi nha, vì lửa cao quá thì nước nó sôi nhiều á, làm bánh nó sẽ bị bể. Mà lửa thì cũng không được nhỏ quá, vì nước nó không có đủ độ nóng á, bánh nó sẽ bị dính lại. Bánh này luộc rất là mau chín, mình luộc khoảng 5-7 phút là nó chín rồi. Khi mình thấy cái vành bánh nó hơi trong trong á, là mình sẽ vớt ra. Mình để sẵn cái thau nước lạnh rồi mình vớt ra, mình cho vào thau nước lạnh. Mình đảo nhẹ nhẹ tay dày cho nó chín đều nha. Lúc này mình thấy bánh nó cũng hơi trong trong xung quanh rồi nè, là bánh nó gần chín rồi đó. Sau 5-7 phút là bánh nó sẽ chín rất là nhanh. Mình để lâu quá là bánh nó sẽ bể á. Rồi bây giờ bánh đã chín rồi mình sẽ vớt ra. Bên kia mình có để sẵn cái thau nước lạnh á, mình vớt ra mình cho vào thau nước lạnh. Mình cho vào thau nước lạnh mình ngâm cho đến khi nào nó nguội nha. Khoảng chừng 5-7 phút là nó sẽ nguội. Rồi mình vớt ra mình cho mỡ hành. Và bên đây mình cũng đang hấp bánh luôn. Mình lót ở dưới cái miếng giấy nến á, rồi mình hấp để cho nó đừng có dính. Mình hấp khoảng 5-10 phút là bánh nó sẽ chín. Bánh chín trong nhìn rất là ngon luôn. Bánh chín mình lấy ra mình cho mỡ hành. Bánh này ở miền Trung họ ăn với nước mắm trong, cắt vô vài lát ớt. Hoặc là nước mắm chua ngọt, mình pha với tỷ lệ là 4 muỗng nước. 1 muỗng nước mắm, 1 muỗng đường. Mình khuấy cho tan trước, rồi sau đó mình sẽ cho tỏi với ớt vô, để cho tỏi với ớt nó nổi lên á. Mình cho sau tỏi với ớt nó mới nổi lên. Jenny xin chúc cho anh chị và các bạn thành công trong món bánh này. Và để tiện theo dõi, anh chị và các bạn hãy nhấn nút đăng ký. Jenny cảm ơn và xin hẹn gặp lại video lần sau. Phần bánh bên đây là mình luộc nè. Bánh nó hơi đục mà cái bánh nó nở to hơn chút xíu. Còn bên đây thì mình hấp. Bánh nó trong nhìn thấy nguyên con tôm luôn á. Rất là ngon luôn. Bây giờ mình ăn thử, mình thưởng thức nha. Mình chấm cái bánh này vào trong nước mắm nè. Bánh ăn mềm, ngon, không quá dai. Cái nhân thì vừa, rất là ngon. Mình ăn thử bên đây nha. Bên đây là mình luộc á. Cái bánh nhìn rất mềm á. Cái bánh bên đây mình luộc á, mình ăn thì nó mềm hơn. Nhưng nhìn thì nó không có đẹp mắt, nó không có trong. Nhưng mà ăn thì nó mềm rất là ngon.
Để tiện theo dõi, anh chị và các bạn hãy nhấn nút đăng ký để được thông báo video mới nhất của mình nha. Jenny xin cảm ơn và xin hẹn gặp lại.